Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với những trải nghiệm tiếp theo của mình tại Ai Cập nhé. Trong tập hôm nay đây thì mình sẽ đi dạo quanh những cái khu chợ và những cái chỗ mà bán những cái đồ ăn ẩm thực tại Ai Cập này, và để cho các bạn thăm thú một vòng Ai Cập trước khi là mình sang một đất nước khác. Và mà khi đi dạo ở trong đây thì mình sẽ hỏi người dân xem là người ta liệu có biết gì về Việt Nam mình không. Và hành trình hôm nay của mình sẽ là đi cùng Donia. Đấy, thì bọn mình ngày mai sẽ đi sang một đất nước khác, thì về trước khi đi sẽ về Ai Cập, về lại Cairo để mai chuẩn bị cho chuyến bay các bạn ạ. Đấy, thì ở đất nước Ai Cập này thì liệu người dân người ta biết gì về Việt Nam, và nếu mà người ta biết thì người ta biết về những cái thứ gì các bạn nhé. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Giờ chúng ta cùng đi thôi. Chỗ này là cái chỗ trung tâm của Cairo các bạn ạ. Những cái lần trước mình đến đây nhưng mà chưa có dịp mà đi vào sâu bên trong trung tâm, nhưng mà khi vào bên này thì thấy những cái nhà này thì cũng rất là đẹp các bạn này, rất là ấn tượng bởi một cái phong cách là kiểu như là cổ thời xưa vậy các bạn. Và những căn nhà ở đây cũng chỉn chu hơn, đẹp hơn. Con đường cũng rất là sạch sẽ các bạn này. Bây giờ hơn 4 giờ nhưng mà bây giờ vẫn ít người. Bây giờ sinh hoạt ở tại Cairo rất là muộn các bạn ạ. Nóng nữa. Nóng. Mọi người đi ra ngoài đường. Hôm nay bọn mình ra là rất là ngược luôn đấy. Bây giờ mọi người nhìn thấy này, ở đây có cái quầy sushi bán kiểu đường phố, street food. Mà sushi ở đây nó sẽ không có nhiều hải sản tươi đâu mọi người ạ. Salam alaikum. Hello. Sushi ở đây dạng như là sushi cuộn, cơm cuộn nhiều hơn, chứ không phải là sushi tươi. Can you open? Can I see it? From this way, yeah. Okay. Which one is better? You can try for me 5 pieces. أنا عندي أطعام في جمبري وكابوريا وسلمون واستاكوزا. One day you can selling how many money? لا أنا ما فهمت منك حاجة. بقول لك ممكن في اليوم تبيع بكام؟ إيه؟ في اليوم مثلا ممكن تبيع بكام؟ والله على حسب أنا ورزقي. some day high, some day low, some day normal. يعني normally. مثلا يعني مثلا ممكن يوم 50 ممكن يوم 60 70 على حسب برضه الرئيس. سبايسي 70 جنيه؟ 70 قطعة. He said maybe someday he sell 70 rupees, Spicy? 50 rupees, something like that. One piece تبقى قلت لك spicy? Yep, Là spicy. một ngày bán cũng được 700. 700 một ngày, 10 miếng là 70 miếng đó. 70 miếng hả? 70 miếng là đi 10. Cũng ít mà. 700 đồng đúng không? 700 đồng là cũng tầm gần 400 các bạn. Ok. Ok các bạn, giờ mình sẽ thử này. You want try? Yeah, try. Đây các bạn nhìn miếng sushi này. Đó. Vẫn còn ấm các bạn ơi. Bên ngoài đây các bạn thấy là người ta cuốn cơm này. Cái này là cá sao thấy ăn hơi tanh tí. Toàn là cơm không hả? Tương đối. Sâu. Được. Cũng cuộn thôi chứ không phải là sushi đâu. Ăn vào thì thấy hơi tanh. Nói chung là tanh vị cua với cả vị cá ấy các bạn. تعرف أي حاجة عن فيتنام؟ لا. No, you don't know. Don't you ever meet any Vietnamese before? عمرك ما شفت حد فيتنامي في الحياة؟ عمري ما شفت فين؟ حد فيتنامي من بلده؟ Vietnamese? لا لا. First time. زي خالص. أول مرة. أول مرة. first time. ما اتحركش أنا من وسط البلد أصلا. We are first Vietnamese here. أول 2 فيتناميين شفتهم في We're حياتي. from Vietnam. فيتناميين. فلبين. فيتنام. إيه؟ تلفزيون فيتنامي، مش هقول لك القناة. اصور معاهم، طب اقول كلمتين مصريين. ماشي اقول لك حاجة. تعرف حاجة عن فيتنام؟ تسمع عن فيتنام؟ عندهم خامات عاليه في الكوتشيات. he know Vietnam. نوكيا. You have high quality for shoes and phone. او النوكيا التليفون اللي اتلغى خالص كلهم يتلغى. نوكيا from فيتنام. نوكيا phone. شو اللي حصل بسرعه؟ معلش. What kind of shoe? What kind of shoe you know in Vietnam? ايه الشوز الجزم اللي انت عارفها في فيتنام؟ نايك. نايكي. Very good. نايك اصلا نايك اساس Yeah. فيتنام You اساس founder يعني نايك. فاكتوري نايك
ان فيتنام صح برافو. اساسي. Yeah. بس ليه يعني عايز اقول لها But why؟ ليه أديداس. الصناعه قلت؟ اديداس فيتنام برضو. كل الشركات فاكره اقول لها Factory. كابا. كابا ايه؟ دلوقتي Kappa in Apple. Vietnam. بقت ايه بقت موديل ايه؟ Vietnam. برضه فيتنام. ديادورا. ديادورا. Timberland. You know Timberland? ديادورا Timberland. فرنسي. تيمبرلاند. No, no, no. تيمبرلاند. Timberland. تيمبرلاند فيتنام. Vietnam. اه. في ان هي بلد صناعه جامده جدا، عندهم الصناعه عاليه قوي قوي. You have many factory. صناعه عندهم اقتصاد عالي جدا جدا ما شاء الله. high عدوا quality. الصين في الاقتصاد. انا شايف كده. You high China with product. والصناعه عاليه، انتاجيه عاليه، جوده وماتيريال وهاي quality product. كواليتي شديد قوي جدا. Strong. انا معي. Asking him is any chance he visit Vietnam before or meet Vietnamese before? رحت فيتنام قبل كده وقابلت فيتناميين قبل كده؟ No. You are first. You are so lucky today. He go only to Alexandria. انا شفت فيتنام في التلفزيون. He saw Vietnam by TV, the media. Yeah. السوشيال ميديا. بس كنت اتمنى ان انا اروحها يعني، واتمنى حاليا. He hopes that go to Vietnam. بقول له اتمنى ان انا اروحها دلوقتي. إن شاء الله. Inshallah. يلا. He will go with you to Vietnam. It's good. But asking him it's like out of the factory, like all the technical in Vietnam, he know anything about Vietnamese people or no? بتقول لك انت عارف حاجات عن الصناعات، عارف اي حاجه عن الناس في فيتنام؟ فيتنام الاشخاص. طبيعه شخصيتهم يعني. انا اعرف طبيعه شخصيتهم ان هم جادين جدا. ستريت. جادين مش اللي هو جادين في المعامله مع الناس. سترونج. ملتزمين في حياتهم. فوكس. سترونج. ماشيين في يعني في طبيعتهم او دنيتهم. بصي هم حاجه جامده جدا. Business is business. هم حاجه جامده جدا. انتوا جامدين جدا في الصناعه. You are so strong. شكرا. في طريقتكم. Do you know Vietnam stay where? عارف فيتنام فين؟ تقع فين؟ مكانها فين؟ شمال شرق اسيا. ساوث ايشن. Good. Very برافو. good. انا معايا اصلا انا مثقف. تيجي نقعد في الشارع. Okay, thank you very much. Oh, nice to meet you. Okay. لا انا اتشرفت ان انا شفتكم. Here, if you take buy one, take another one for free. Mua một tặng một các bạn ạ. Smell, take smell. Buy one, take one free. And pay for two. The price already including two. Thì bò người ta đắp lên từng miếng người ta sẽ ướp, xong rồi ở giữa là người ta sẽ bỏ những cái lớp mỡ xong rồi người ta sẽ nén chặt lại trong một cái cây, một cái xiên thiệt to và người ta sẽ đem nướng quanh như nè. Nướng như vậy thì khi mà cái thịt ở ngoài nó là chín dần thì người ta sẽ cắt từng lát mỏng ra để mà cuốn vào bánh mì ăn. عارف فيتنام؟ ورينا. عارف ايه عم؟ He knows the name and he goes behind China. That's it. Same China. Very. Very kind. Yeah. حاجة عن فيتنام؟ شكرا. Đến thấy chú này bán sách thì mình nghĩ là cỡ chú cũng đọc nhiều ấy. Các bọn mình cũng hỏi là chú biết về Việt Nam không, nhưng mà chú cũng lắc đầu chú không biết các bạn nhé. Đấy, đi ra thì những cái nước ví dụ người dân từ mấy nước châu Âu hay là những nước phát triển thì hỏi về đất nước người ta thôi, cái chủ đề này thì chắc là chả ai cần phải biết rồi đúng không? Nhưng mà mình là đất nước nhỏ vẫn còn mới đang phát triển nên là bản thân mình và chắc là khán giả ở đây cũng rất nhiều người về tò mò xem người nước ngoài biết thế nào về đất nước mình đúng không? Chỗ này là vào cái chợ đây các bạn. Chợ trái cây. Hello. Rất nhiều trái cây đây các bạn. Đây là bánh papia theo kiểu pizza theo kiểu người Ai Cập. هو ينفع يصور اللي بيعمل جوه ده؟ ماشي يدخل؟ ماشي يدخل؟
Assalamu alaikum. Đấy, đây cái chỗ làm bánh này không? Đây chỗ đảo bột này các bạn này. Cắt bột ra đây, sau đó sẽ lát mỏng này ra. Rồi sau đó để đây, để thành khay, chia thành khay từng miếng các bạn ạ. Là Van Damme from your country? Who? Famous one at Who? Vietnam. Van Damme. Van Damme. No, it's USA. From USA. لا ده أمريكي Vietnam. Van Damme ده Van Damme? أمريكي. No, not from Vietnam. He asked them, Van Damme from your country? I said no, it's American one. You know. Shukran. عارف أي حاجة عن ده؟ تعرف إيه عن فيتنام؟ الرز. Country famous with rice, make rice. Yes. برافو صح. Bravo. صح. عارف أي حاجة تانية عن فيتنام؟ مكانها فين؟ جيرانها إيه؟ Yes. South Asia. Yeah, South Asia. Anh nói là anh biết về Việt Nam mình là tại vì mình Việt Nam đã thắng America. That's it. That's it. Với lại là anh biết là Việt Nam mình là một trong những cái nước mà trồng lúa gạo bậc nhất. He want to try. I want buy. He wanna you say shukran but by. Đằng sau mình đây là một cái quán mà người ta bán kiểu như là bán ốc bò này các bạn, ốc bò và gan bò nha các bạn nhé. Thì bây giờ mình sẽ vào đấy để mình gọi thêm 2 cái món đặc trưng ở cái quán này ra để mình xem là liệu ăn nó có ok không nhé các bạn nhé. Đây là gan bò này các bạn, người ta sẽ làm như thế này đây. This Mr. Neg. Yeah. Mr. Neg. Yes. Còn đây là ốc bò thì người ta sẽ kiểu như là làm theo kiểu chiên lên đấy, người ta bỏ cho một cái lớp bột chiên giòn lên và người ta chiên như thế này này các bạn. Đó. Đây những gan bò chú đã chuẩn bị sẵn này thì kìa các bạn. Và các bạn thấy bên trái kia là cái kiểu như là cái dưa chuột muối này, là một cái món ăn không thể nào thiếu khi mà ăn kèm cùng đồ ăn đường phố. Mình thấy là mọi người ăn khá là nhiều, kiểu nó có vị mặn đấy. Đấy. Và bên kia là đây là đậu. Đây là ốc bò. Hello. Đây là cái chỗ chiên. Chiên này ở đây này. Đó. Đây gan bò người ta sẽ làm như thế này đây. Để đảo đều qua bột này các bạn. Cả ốc cũng vậy, đảo trên bằng cái bột này. Sau đó là sẽ sàng lại bột này. Đó. Shukran. Cái bữa mà ăn cùng với ốc với gan đây các bạn, thì ở đây người ta cũng hay ăn kèm cùng với cả bánh mì này. Và đây cái đậu sốt cà chua này. Đây cái gan của gan bò đây thì người ta chiên như này đây. Thì ở đây mình thấy là người Ai Cập người ta cũng khá là ưa chuộng những cái đồ chiên đấy. Bây giờ mình sẽ thử miếng gan nhá. Nhìn rất là hấp dẫn đúng không các bạn? Người ta chiên giòn lên và ăn kèm nói chung là cũng khá là đơn giản thôi. Đấy, thì miếng xé ra cũng rất là mềm, ăn cùng với cả một miếng dưa muối vào và mua thêm một tí bánh mì nữa. Đấy, chấm vào cả cái nước sốt này. Nói chung là cái món này mình thấy khá là kiểu như là hợp khẩu vị, nó cũng không quá là mặn, nó vừa đủ miệng. Ăn thì cái mức độ mà người ta chiên lên cũng không quá giòn đấy, kiểu vừa đủ để cái cháy bên ngoài thôi. Đấy, rất là ngon. Ốc bò thì chiên bên ngoài nó có cái bột chiên xù ấy, ăn giòn, và bên trong của nó là mềm như cái miếng đậu hũ vậy các bạn. Nhưng mà hình như mình thấy là người ta cũng cho thêm một chút bột vào hay sao ấy. Tại vì khi mà ăn vào cái ốc bò này thì ăn thấy nó rất là dẻo khi trong miệng. Bây giờ ăn đã no rồi, chúng ta lại tiếp tục đi tìm những cái người khác
ở trong thủ đô Cairo này để có thể hỏi người ta biết gì về Việt Nam không nhá. Chào mọi người, bây giờ là mình đang đứng ở khu trung tâm downtown ấy mọi người ạ. Thì bây giờ là cái giờ mà tất cả mọi người đều đi ra đường. Cảm giác là bây giờ nó còn đông đúc hơn một chút. Mọi người thấy ở đằng kia, thấy nhìn mọi người rất là đông đúc luôn á, gần như là chật đường. Và trong vòng 1 tiếng tới 2 tiếng nữa thì đường này sẽ full hết luôn mọi người ạ. Thì bây giờ mình sẽ đi để xem coi thử là gặp tình cờ gặp ai đó thì mình sẽ hỏi người ta có biết gì về Việt Nam hay không, để xem thử là đất nước Việt Nam mình sẽ có nhiều người biết hay không, có nhiều người عايز ميه؟ حاضر. كم سؤال؟ تعرف حاجة عن فيتنام؟ تعرف بلد اسمها فيتنام؟ Yes, he know. okay. So can I ask for you a few questions? هسألك بس حاجات عن تعرف ايه عن فيتنام وخلاص. هو فاضي الأول ولا مش فاضي؟ I am from Vietnam. هي فيتنامية وبيعملوا فيلم قصير عن مصر وبيشجعوا السياحة. فاحنا النهارده هم آخر يوم فحابين يسألوا الناس ايه تعرفوا ايه، لو حد يعرف حاجة عن فيتنام. تعرف ايه عن فيتنام؟ فيتنام في شرق آسيا. يا ساوث ايجن. شرق آسيا. يس. فيتنام كانت دولة محتلة بس دلوقتي بسم الله ما شاء الله يعني أهلها ناس اتقدموا كتير في العلم وتقدموا كتير في الالكترونيات وتقدموا كتير في مجالات كتيره. I will explain after. فاصبحوا يعني دوله مشهوره ودوله ممتازه يعني. He said Vietnam before same Egypt poor, but now you are very modern, technology factory, and your people high and so kind. دوله شعبها اصلا مقاوم يعني بقى. Your people fighting. Yes. Like a fighter. Yeah. Okay. But asking that because you say he know now the Vietnam, the really modeling and really grow up now. Yeah. So how he know about that? تعرف ايه عنهم يعني، تعرف ايه عن تقدمهم او اي حاجة يعني، كم دولة كم ايه؟ كم محافظة، التكنولوجيا بتاعتهم، تعرف ايه عموما عنهم؟ لا انا عرفت انها دولة كان يعني زمان كان في التاريخ كانت دولة محتلة على اعتداء شعبها قاوم. بعد كده بدأوا يهتموا بالتعليم، يهتموا بالبلد، يهتموا بقوميتهم. وبعد كده بدأوا He said you are fighter because you fighting many time with another country, but now you focus to education and you grow high quality. So he saw that in TV or what? انت شفت ده في التلفزيون ولا عارفه منين؟ من التاريخ. History and experience. He studied it. كثقافة عامة. What information. right now? انت دلوقتي بتشتغل ولا ايه اللي بيحصل؟ لا انا كنت مدير مدرسة حاليا عم متقاعد عن before he manager of school, but now he خلاص finish. Did you have any chance go to Vietnam before? بتقول لك عمرك رحت فيتنام او تحب تروح فيتنام؟ كنت اتمنى بس العمر no you are still young. انت لسه شباب. He said before he hoped go to Vietnam, but now he's old man. I said no, you are still young. الحمد لله. لسه شباب. طول ما انت بتمشي الحمد لله. ربنا يديك الصحة والعافية يا رب. اخذنا مع يعني ربنا يديك الصحة والعافية يا رب. شكرا. تحيات الشعب في فيتنام. شكرا. He said say hi for everyone at Vietnam. You are fighter, you are strong. You are kind people. Yeah. Thank you very much. شكرا. Just get for him like pray for him. Always have healthy and happiness. بتدعي لك ان انت تكون صحتك كويسة وربنا يديك العمر. اتمنى لكم السعادة اكثر. Chú này là hồi xưa là một trong những người mà gọi là gì làm trong ngành nghề giáo dục có mọi người ạ. Thì bây giờ chú đã về hưu rồi. Thì chú cũng biết sơ sơ về Việt Nam là một cái đất nước mà cũng khá là mạnh mẽ, là một cái trong những đất nước nhỏ nhưng mà cực kỳ mạnh mẽ, luôn luôn phát triển và luôn luôn chiến đấu với là những cái nước khác. Thì chú cũng muốn nói về là những cái nước mà mình đã chiến đấu từ فيتنام. دايزي. هاي السلام عليكم. عرفت العالم كله في فيتنام. انت بقى تعرف حاجة عن فيتنام؟
تعرف ايه عن فيتنام؟ سنة 68 حرب فيتنام وأمريكا. he know. 68 fighting Vietnam and America. منطقة زي غزة وكده. same before Gaza. دلوقتي منطقة بلد صناعية كبيرة. But now you are big country product. بصناعات صغيرة وبعد كده كبرت. Yeah, you start with a small product but now same. But now you have many factors. Yeah, big. فيتنام فيها مناطق خضراء كتيرة جدا، بحيرات كتيرة جدا. أيوة. You have many water. You have many trees. جناين فيها فاكهة لذيذة جدا جدا. Delicious fruits. We have so many. Yeah. We have beautiful sea, river. Yeah. وعندهم السمك. Cũng khá là bất ngờ mọi người ạ. Bất ngờ lắm luôn tại vì gặp ở trên đường cũng khá là nhiều người, thì nhiều người không biết về Việt Nam và cũng chưa nghe tới Việt Nam lần nào. Nhưng mà cũng có nhiều người thì những người lớn tuổi người ta cũng biết sơ sơ về cái gọi là cái quá trình mà chiến đấu của người Việt Nam mình và đất nước Việt Nam mình với lại Mỹ. Tại là Việt Nam mình đã phát triển hơn Ai Cập rồi. Mấy chú cũng có những cái lời nói khích lệ cho đất nước mình rất là nhiều. Tuy con người rất là nhỏ nhưng mà có ý chí rất là kiên cường và phát triển rất là nhanh sau khi mà chiến tranh. Bây giờ thì cũng có một vài bạn trẻ ở đây thì mình sẽ hỏi những cái bạn trẻ này coi thử là bạn có biết gì về Việt Nam hay không. Salam alaikum. You speak English? A little bit. So try. Okay. Me and my husband we are from Vietnam. And this is our third time in Egypt. Yeah. So I just want to film in a little bit and asking few questions. If you know about, Vietnam country or Vietnamese people. بلد أو الناس. Okay. Just asking. What's your name? My name is Hussein. Hussein. Yeah. Said. Sayed. Shahab. Sahab. Hussam. Hussam. How are you? Nice name. Huh? And all of you same age? نفس السن؟ Maybe 21 years. 21? Yeah. 26. How old are you? 23. 22. 20, yeah. 20. 26. 26. Are you an older one? 17. 17. Very young, very young. This all tất cả bạn này đều rất là nhỏ tuổi mọi người ạ. Từ mười mấy tuổi tới 20 tuổi, 22 tuổi thôi. But just want to ask you still studying in the school? لسه بتدرسوا؟ No, we are actors. Actors. Yeah. So what are you doing? Finish. خلاص قلت نجيب شديد أحسن. يعني إيه قالت لك إيه؟ قولي لها إن إحنا بعد ما بنخلص البروفا بنيجي نقعد هنا بنعمل. When they finish the prova, they come to here, drink something, talk something like that. Yeah. So like an actor. Yeah. But for who? With company or? فين؟ مسرح هواة. He's beginning. He's just a start. Just start. Mấy bạn này là giống như là diễn viên mà dạng như là diễn viên vừa mới ra trường á. Thì mấy bạn đang kiểu là bắt đầu kiểu là khởi nghiệp, nên mấy bạn sẽ tập trung ra ngoài đường, mọi người sẽ gặp người này người kia để quay phim và trò chuyện. صح. Okay, just asking few questions about. تعرفوا ايه عن بقى فيتنام؟ أي حد يعرف حاجة يقول. افتح جوجل يا ابني. لا كل اللي أنا أعرفه إن هم يعني زي هي تقريبا جنب الصين. Near China. وتقريبا نفس العادات أو التقاليد بتاعت الصين. Same culture with China. بس ده اللي أعرفه. Did you meet any Vietnamese before? قابلت أي حد فيتنامي قبل كده؟ تقريبا يعني. Maybe. No, not in Cairo. Because أغلب حياتي كلها كنت عايش في قطر وكده. He lived before Doha, Qatar. In Qatar. Okay. Yeah, you looks like Qataran. Yeah, in Qatar, is many Vietnamese over there. Yeah. Okay, and you have any? عندك أي معلومة عن فيتنام؟ No. Do you know anything about Vietnam? No. Because you are so young. Google. Sorry. Google. Okay. So here in Cairo, we have Vietnamese food and Asian food. Did you try any Asian food? جربتوا أي أكل آسيوي قبل كده؟ In the morning يعني قولي لها ان انا اكلت سوشي قبل ما انزل اصلا. he eat breakfast sushi.
Yeah, I like so much. I like so much. Sushi is not from Vietnam. Sushi from Japan. Yeah, I know. ياباني مش فيتنامي. سيم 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 سيم. تاني فيتنامي مش عارف. سبرينج رول. Okay, that's all. Salmon. Fish. Salmon. Fish. Salmon, not really famous in Vietnam. I know momo. Momo. Chapati. Chapati. Yeah. Momo, chapati. مفيش نودلز ما عداش عليك نودلز. I like noodles so much. Yeah, I like noodles so much. Like okay, we have many kind of noodle. Yellow noodle. عندهم أنواع. We have egg noodle. Yeah, we have so many. نودل بالبيض، نودل أصفر. شرق آسيا. Huh? شرق آسيا. South Asian. South Asia. لا هي في جنوب آسيا صح؟ شرق. شرق آسيا. Ra những bạn trẻ này cũng không có biết nhiều về Việt Nam, mình cũng chia sẻ một vài thông tin thì bạn đoán có thử có đúng hay không. Thì mình rất là cảm ơn tại vì bạn đã tìm hiểu và bạn muốn tìm hiểu thêm được đất nước Việt Nam mình. Những cái câu hỏi cũng rất là vui thôi, nhưng mà để bạn hiểu thêm nào là thành phố thủ đô của Việt Nam mình này, và vị trí Việt Nam mình nằm ở đâu, và gọi là gì, dân số Việt Nam mình như thế nào. Mình cũng sẽ chia sẻ thêm cho mấy bạn biết là về đất nước Việt Nam mình nó sẽ có những cái gì. Hy vọng các bạn này sau này nảy sinh đầu muốn lên thăm đúng không? Yeah. I hope in the future you have a chance to go to visit Vietnam. بتقول لكم تتمنى انه في المستقبل تاخدوا فيزا وتروحوا فيتنام. Yeah. Okay. Do you know anything about Vietnam? تعرفي ايه مثلا عن فيتنام؟ لا ما اعرفش. يلا يا عبدو. ايه السرعة؟ مكانها فين فيتنام؟ ثانية. He searching Google now. مصري ذكي. مصري ذكي. ايوه. فويس اسأل. It's okay. Chia sẻ là mấy bạn này, những cái người mà trẻ thì mấy bạn không có biết về Việt Nam, đất nước Việt Nam, đặc biệt là con người Việt Nam. Thì mình hỏi một vài câu hỏi nhưng mấy bạn không biết gì, nhưng mà mấy bạn rất là welcome khi mà nói chuyện trước camera mọi người ạ. Okay, thank you for information. Just شكرا. اطلب منها بقى تقول لك معلومات عن بلد. Bạn trai này cũng rất là dễ thương, bạn muốn lên video nhưng mà để hỏi về đất nước Việt Nam thì bạn không biết gì. Mình thấy đa số những người rất là trẻ tuổi, nhỏ tuổi, cỡ tầm 30 trở xuống thì người ta không biết gì thông tin ở Việt Nam hết. Chỉ có những người lớn tuổi, người ta hiểu về cái lịch sử và người ta nghe ngóng ở TV hoặc là đài báo thì người ta mới biết thêm nhiều về Việt Nam thôi, chứ còn những người trẻ thì người ta không để ý, và hầu như là người ta cũng không muốn để ý những nước ngoài đất nước của họ. No photo, please. No. He explained Vietnam. ما تتكسفيش. She feel shy. No. You very beautiful. That's why I want to. تقول كنتوا حلوين وعايز اصور معاكم بس كده. لا حقيقي والله عسلات. لا بجد. Okay. Salam alaikum. عسل. Hai bạn gái này rất là dễ thương. Mình đang bắt cóc hai bạn ở đây trên phố mọi người ạ. My name is Daisy. اسمها What's your Daisy. name? Shad. Yasmin. Flower. Yes. Same with me. ايوه دايزي بالفيتنامي يعني ياسمين. Oh yeah. Okay. Me and my husband we are travel in Vietnam, so we are from Vietnam. Come here to visit Egypt. So we want to asking you a few questions if you know anything about Vietnam country or Vietnamese people. او الناس الفيتناميين. Did you hear anything about Vietnam before? اي حاجه عن فيتنام؟ سمعتها ان هي في الجغرافيا بس. في خريطة. She take it geographic in the map. ايه بقى جنب مين؟ لا جنبي ما اعرفش الصراحة، بس انا سمعت عنها يعني. فين بالظبط؟ انا لسه قايله لكم. جنوب شرق ايه؟ انا عارف ان هي جنب الصين. near of China. Near of China. أيوة. Okay, the small country. Mấy bạn này không biết nhiều về Việt Nam, nhưng mấy bạn chỉ biết là hồi xưa mấy bạn đi học á, mấy bạn nhìn ở trên bản đồ á thì thấy đất nước Việt Nam thôi mọi người ạ. Okay. Did you meet Vietnamese before? قابلتوا قبل كده ناس فيتناميين؟ لا. So did you try any Asian food before? ايه؟
ايه؟ Did you try any Asian food before? جربتوا قبل كده اكل اسيوي؟ انا جربت سوشي وجربت تكبوكي وجربت سويت اند ساور بس ما عنديش حاجات تاني. Bạn try she tried sushi, noodle, and sweet and sour chicken. Sweet and sour chicken. Tamam. Sweet and sour chicken is good. Asian dish. Like Thailand, Vietnam, China is same style. Okay, thank you. So I hope in the future if you have a chance you can go and visit Vietnam. ان انتوا في المستقبل لو تعرفوا It's a تسافروا beautiful تروحوا country. فيتنام. They have بلد جميلة. ocean. How old are you? عندكم كام سنة؟ 20. 20. 20 the Same, same. same. You still on the school? بتدرسوا؟ Oh, very good. University. What do you study? Trade. Business. Trade. Business and trade. Okay. Học về trường kinh tế. Mấy bạn vẫn đang còn học. Okay, that is very good. Just having translate for her. I hope Lacey have more beautiful. تقول لكم شايفاكم حلوين جدا. Finish school and get more money for the business. تقول لكم خلصوا الدراسة وجمعوا فلوس عشان الشغل تشتغلوا. Happy life. احنا شغالين عشان الشغل. They study and work. Else. Both. Half. Study and work. They collect money for study. That's good. That's good. برافو عليك. Independent, okay? Must be independent. خليكوا قوية. ايوه فاهمة. Never give up. I just want to share like okay, the woman from us like we need to always independent. Okay? Thank you. She understand. Okay. Must be always independent. Don't look in any man. You need to have all your money first. Okay? Okay. Okay, take care. Thank you. شكرا يا شهد. شكرا. Thank you. يلا باي باي اشوفكم على خير. المي. Trong này có một cái quán rất là kiểu như nhìn đặc trưng này các bạn, và người ta chế biến ở bên ngoài đây, thì bây giờ mình sẽ vào gọi những cái món đặc trưng nhất ở đây để có thể là cho các bạn cùng coi nhá. Đây, cái món mà bánh mì kẹp ở đây thì các bạn thấy là người ta cho cả thịt bò này, cho thịt gà này, rau này, khoai tây này, bơ này, phô mai này. Thịt thì sẽ lấy từ bên phải đây, khi mà người ta nướng cháy bên ngoài người ta sẽ kiểu như thái cái miếng cháy ra ngoài để ăn đấy các bạn. Bên trong này thì người ta sẽ xào những thịt bò, nếu mà ai cần thì ăn thì có thể là mua luôn trong đấy các bạn nhé. Ai thích ăn bánh mì thì ăn, ai không thích ăn thì có thể là đấy mua riêng những cái phần bên trong này. Bên ngoài này thì sẽ là bánh mì các bạn ạ. Các bạn thấy bên này là cái chỗ mà người ta bán kiểu như là kiểu phô mai vậy các bạn nhé, phô mai và kiểu như mì ý ấy. Đó. Thì người ta sẽ cho vào trong những cái hộp mở như trong lò này. Wow, nhìn rất là hấp dẫn các bạn này.
Đây. Đấy, khi mà khách gọi người ta sẽ lấy nóng từ trong lò, người ta đập ra đây các bạn. Đó. Mì Ý cà chua. Đây cũng là cái quán thuộc cái quán vừa nãy đấy các bạn, thì đây là người ta bán cơm kusari. Cơm kusari. Món đầu tiên đây. Đây là bánh crab nhân thịt bò. Bánh crab nhân thịt bò nha mọi người. Here we go. Giống như cam nha, giống như cái ốc quế nha. It's so hot. It's so hot. It's big. Người ta dùng cái thịt heo, cái thịt bò trên cái cây nướng kìa, là giống là cái thịt của shawarma. Nhưng mà người ta làm cái loại bánh mì ở ngoài là bánh crab. Bây giờ mình sẽ ăn thử cái món này xem thử như thế nào. Trong này là sẽ có cà chua, khoai tây, dưa, nhưng có bỏ bơ nữa, có bỏ mayonnaise nữa, với lại là ốc chuông. Cái vỏ nó nhìn giòn nhỉ? Crab mà nó sẽ giòn hơn. Ăn có kiểu giòn cụm như bánh mì ở Việt Nam không? Nó giòn giống như bánh crab á. Bánh crab ăn buổi sáng á. Giòn. Nhân thịt của nó làm sao? Thịt ngon nha. Nó chín vừa, không có bị cứng, không bị cháy. Thịt rất là mềm. Vị nó rất là đều, nhưng mà tại vì nó có thêm cái mùi của mayonnaise với lại là mùi của cà chua á, rất là ngon. Ăn với cái này bao nhiêu đồng nhỉ? Không biết đâu. Hamsi, Bikem. لو سمحت اسعار الكريب بكام؟ 55. 55. فراخ وبيف؟ Xem. 55. 55 đồng cho một cái bánh này. 55 đồng là cỡ tầm 25.000, có 30.000. Việc mình ăn một cái vậy quá no rồi. Good. Cái này là cái món kusari, cơm trộn á mọi người ạ. Đây là cũng là cái món ăn truyền thống của người Ai Cập và người ta cực kỳ thích ăn món này luôn mọi người. Trong này nó có cái gì nhỉ? Cơm, macaroni, bún, sợi mì Ý nè. Nhưng mà nó sẽ nấu với sợi cơm xong rồi người ta sẽ bỏ hạt rất là nhiều và là sốt cà chua. Sau khi nấu xong á, người ta sẽ bỏ tương ớt với lại sốt cà chua riêng để rưới lên trên. Và đặc biệt giống như lần trước mà mình đã nói với Giáp á, là người ta sẽ chiên hành rất là nhiều. Hành phi á, giấm tỏi. Cái này là giấm đấy à? Nước giấm tỏi. Giấm tỏi ớt kìa, những hồi trước mình đi ăn với lại Carmen á. Nhớ không? Garlic vinegar. Sorry.
I take try. Good. Good, good, good. Cái này hơi cay một chút tại vì mình bỏ tương ớt hơi nhiều. Nhưng mà nó sẽ có vị chua nè, vị cay nè, hơi ngọt ngọt của vị sốt cà chua nè. Và ăn trong miệng thì bạn sẽ cảm giác được cái vị đậu nè, vị cơm với lại là vị của mì Ý. Món ăn truyền thống của người Ai Cập. Và đây là cái món bánh mì sandwich, thịt gà và thịt bò. Mình đã kêu ra 2 loại để mọi người có thể ăn thử. Thì trong này người ta sẽ bỏ là sốt bơ tỏi, sốt tỏi ở đây. Xong rồi người ta sẽ cắt cái từng thịt gà mà nướng ở trên xiên á, người ta sẽ bỏ vào. Bên này tương tự là đây là thịt bò. Thịt bò người ta sẽ trộn với lại hành với lại cà chua. Cũng là phong cách bánh mì cũng kiểu như Việt Nam mình, nhưng mà bánh mì bên này thì các bạn thấy là người ta cũng làm theo kiểu khác ấy. Bánh mì nó cũng kiểu mềm hơn này. Dạng như gần giống như Việt Nam mình cũng có bánh mì này mà. Có, nhưng mà mình đâu có ăn bánh mì kiểu này đâu, đúng không? Ý là mình bỏ nhân khác. Nhân khác và cái vỏ của mình thì nó sẽ nhiều hơn. Mình ăn sang thử nhé. Giống bánh mì thịt nướng ở Việt Nam mình đó mọi người ạ. Nhưng mà cái này nó sẽ nhạt hơn, nó không có nhiều vị như ở Việt Nam mình. Việt Nam mình nó còn có pate này, có tương ớt nè, vị nó sẽ cay này và sẽ có nhiều rau trong đó, ví dụ như leo hoặc rau răm hoặc là rau ngò rí rồi nhá, là có nhiều hơn. Nhưng mà bên này người ta không có rau á, người ta sẽ ăn cà chua với là hành đó mọi người ạ. Tương tự như bánh mì nướng. Ok. So với bánh mì này là 25 đồng tới 30 đồng. Cũng hơn 10.000 nữa. Đây các bạn thấy hơn 10.000 cái này này. Rất là này, 10.000 mà trong rất là nhiều thịt luôn nhá. 15.000 một ổ. 15.000 một ổ bánh mì này. Đây có 2 loại, gà và bò. How you feel, Ahmed? Good. Hello. Ahmed, anything good. Everything good, right? You can't taste anything. On your mom. Macaroni. Nóng. Pasta theo kiểu Ý nhưng mà người Ai Cập cực kỳ thích. Thì ở đây nó cũng có thịt gà ở trong này, sốt cà chua này và mì ống. Cái này thì nhìn thì cái cách người ta làm, người ta để vào trong cái hộp, xong rồi để trong cái lò nhìn khá là ngon. Đúng rồi. Không biết ăn thực tế nào. Ok, let's try. Mình không thích mì Ý nhiều quá. Mình rất là thích nghi với là nhiều đồ ăn khác nhau, nhưng mà thật ra là cũng có nhiều loại đồ ăn mà béo ngậy thì mình cũng không thích lắm. Mì sốt cà chua, vị rất là chua từ cà chua thôi, và người ta nấu khá là chín kỹ nên cái mì ống nó sẽ rất là mềm. Có cà chua và thịt gà ở trong này. Ok, vị vừa ăn, không bị mặn quá. Nhưng mà cái bánh mì này với cả bánh mì Việt Nam thì ví dụ bánh mì ở Hội An chẳng hạn thì vợ có thể chấm điểm là bên nào sẽ... Nếu như mà bánh mì Việt Nam mình so với cái này thì cái này cỡ tầm 5 điểm mà. 5 điểm, 5 tới 6 điểm thôi. Tại vì giống như lúc nãy mình chia sẻ là bánh mì Việt Nam mình sẽ có rất nhiều vị ở trong đó. Là nào là có pate này, nào là có sốt này, nào là có mỡ gà này, nào là có rau xanh và tương ớt ở trong đó. Mỗi loại nguyên liệu mà mình bỏ vào trong cái bánh mì á, nó đã rất là đậm vị rồi. Thì cái bánh mì á, khi mà người ta làm xong người ta còn chan thêm cái nước sốt á. Đó là bánh mì Việt Nam mình. Còn cái này á, là chỉ là thịt nướng thôi và người ta sẽ bỏ sốt bơ tỏi. Đúng rồi, và đặc biệt bánh mì Việt Nam mình thì nó cho cả lớp rau xanh. Đúng rồi. Nhiều rau và nhiều ớt. Đúng rồi. Ở đây người ta không ăn kiểu như vậy. Rau xanh của người ta chỉ có cà chua với lại cà chua với hành thôi mọi người ạ. Những cái nước mà khối Ả Rập thì người ta cũng hay thường ăn bánh kiểu shawarma này đúng không? Shawarma. Shawarma. Ok, bây giờ mình sẽ để đôi ra. Và cái bánh mì này nó sẽ tráng mỏng hơn nha mọi người. Nó sẽ khác cái bánh mì chapati ở nhà hoặc là cái bánh mì Egyptian ở nhà. Trong này có cái pickle.
dưa muối á. Dưa muối. Xong rồi người ta sẽ bỏ thịt gà trong đó, cũng có nhiều cái sốt tỏi đánh bông lên thành sốt á. Xong rồi người ta sẽ cuộn vào đây. Và có nhiều nơi người ta sẽ trộn thêm hành tím xào với lại là cà chua, xong rồi người ta sẽ cuộn lại ráp lại. Nhưng mà cái này thì không, người ta sẽ cuộn bình thường thôi. Trong hai loại bánh mì này thì mình sẽ thích shawarma nhiều hơn là thích cái loại bánh mì này. Hai cái này thì nhân nó kiểu giống nhau đúng không? Nhưng mà nó cùng chỉ một khác loại cái nhân. là cùng một loại nhân. Nhưng chỉ khác cái bánh mì ở ngoài thôi. Rồi. Các bạn đừng quên là đặt bò khô nhà làm ủng hộ Giáp và Thảo nhá. Và trong đây là thịt bò rất là mềm, đậm đà hương vị Huế. Thì các bạn đừng quên đặt qua số Zalo là 0378 154 335 để có thể ủng hộ mình và Thảo. Thì như các bạn đã biết là hành trình của mình với Thảo đi là Thảo cũng đang mang bầu đúng không? Và bây giờ là em bé là cũng đã gần 6 tháng rồi. Thì hơn tháng nay mình với Thảo là cũng chưa có kiểu như đi khám thai ấy. Thì sau bữa hôm nay đây thì Mai và mình cùng với Thảo sẽ đi vào cái bác sĩ tư ở ngoài ở Cairo này để khám xem em gấu dạo này khỏe không, đang to tròn như thế nào, chân tay ra làm sao, để có thể bố mẹ được yên tâm các bạn ạ. Và cũng một phần để cho các bạn biết là cái dịch vụ y tế, một phần góc nhỏ để ở Ai Cập này thì cho các bạn hình dung rõ hơn nhé. Một trong những cái lý do mà mình đi khám thai ở Ai Cập là không chỉ là kiểm tra về sức khỏe của bản thân, mà mình cũng đang là kiểm tra để mà có đủ giấy tờ để mà có thể đi du lịch mọi người ạ. Tại vì sẽ có những cái yêu cầu của những hãng bay, sẽ kiểm tra giấy tờ và kiểm tra sức khỏe, tình trạng sức khỏe của những người của bạn, và đặc biệt là những người mà đang mang thai. Thì mình cũng phải chuẩn bị cái hồ sơ đó để mà đảm bảo cho cái việc mà đi du lịch được suôn sẻ hơn, và kiểm tra coi thử sức khỏe của mẹ và con như thế nào. Thì đó là cái lý do mà ngày mai mình sẽ đi thăm khám. Mình được một người bạn giới thiệu cho cái chỗ bác sĩ tư nhân này cũng khá là uy tín. Rồi mình sẽ tới đó và mình sẽ khám để lấy những cái giấy tờ cần thiết để mà đi du lịch. Ok. Cho miếng bò khô bẻ ra miếng ăn này. Ok anh em nhé, Zalo là 0378 154 335. Và sau bữa khám thai thì bọn mình sẽ sang một đất nước khác tại châu Phi. Thì các bạn ở nước nào thì các bạn cùng chờ đón vào tập sau nhé. Bây giờ hẹn các bạn vào ngày mai đã. Bye bye. Đừng quên đặt bò khô nha. Hôm nay thì mình sẽ được trải nghiệm ở một cái gọi là cái phòng khám tư nhân ở đây. Mình được bạn mình giới thiệu, cũng là một cái người quen biết và một trong những cái bác sĩ cũng khá là giỏi ở Cairo này. Thì mình sẽ đi khám thai, nhưng mà mình không biết là dịch vụ nó sẽ như thế nào. Cũng không biết người ta có khác ở Việt Nam mình hay không. Rồi cái quá trình mà đi khám là như thế nào. Tại vì mình cũng có biết một sơ, tại vì hồi xưa mình ở đây á, cái phòng khám bệnh viện ở đây là nó sẽ chia ra hai mọi người ạ, là một nam một nữ. Có nghĩa là phòng khám dành cho nữ nó sẽ riêng luôn, bệnh viện dành cho nữ là riêng luôn. Hoặc là nếu như bệnh viện lớn nó sẽ chia ra hai lối, là một lối nam và một lối nữ. Nó không, tại vì đất nước Hồi giáo mà mọi người. Đó, thì mình không biết là cái quá trình đi khám ngày hôm nay thì người ta có cho phép là bố có được vào hay không. Thì xem như thế nào. Bọn mình cũng sắp tới cái chỗ đang khám rồi các bạn. Thì bọn mình đi như vậy đấy thì cũng vẫn phải đảm bảo đủ về sức khỏe. Không những là bây giờ là Thảo có em bé mà trước nay là cũng đi đâu phải đảm bảo theo các bạn. nguyên một tập hồ sơ để duy trì, lỡ mà có chuyện gì thì đã có hồ sơ đi kèm. Thì hồ sơ này mình đã làm và cũng bắt đầu ngay từ lúc đầu mà mình khám thai thì mình đã duy trì bằng cách là lưu hết và cho một cái bảng tiếng Anh riêng để mà dễ dàng cho cái việc mà mình đi du lịch đó mọi người. Tại vì rất là nhiều nước người ta đòi hỏi cái bảng gọi là cái bảng quốc tế, nên mình phải làm như vậy để mà đảm bảo cho cái việc mà thăm khám của mình nó sẽ dễ dàng hơn, và nó sẽ gọi là gì, tập trung cái hồ sơ của mình sẽ chính xác hơn mọi người ạ. Thêm một cái nữa là cũng muốn chia sẻ là
Tại chắc chia sẻ cho những bà bầu cho tương lai, nếu như ai cũng có nhu cầu mà đi du lịch nhiều giống như hai vợ chồng mình á, thì hãy vững vàng cho những cái kiến thức riêng cho những cái bà bầu á, để mà tự chăm lo cho bản thân trước. Thứ hai là tự làm bác sĩ cho chính mình nha mọi người. Bọn mình đang lên chỗ bác sĩ đây các bạn. Chỗ này là cái chung cư kiểu như vậy trong trung tâm thành phố. How many years you stay? That is all because I have the pain this morning, so I'm a little bit worried. No, don't worry. I mean, the pain is explained by the physical activity that you're doing. Yeah. I mean, you need maybe to rest a little bit, or I should prescribe some medications. Between my fingers. Yeah, that's where the hair is. Okay. So now, hear the heartbeats. Very fun. Sometimes my hand here, I feel the husband. Mình vừa mới khám xong thì nói chung là thấy cũng rất là ok, tại vì bác sĩ vẫn nói tiếng Anh rất là tốt và cũng khám rất là chi tiết cho mình á, cảm giác là yên tâm hơn một chút, và mình có những cái giấy tờ cần thiết để mà lúc mà mình di chuyển đó mọi người ạ. Nhưng mà cái quan trọng nhất là sức khỏe của gấu Vân rất là ổn định, phát triển rất là tốt. So với lại những bé khác thì gấu phát triển nhanh hơn một chút, và nói chung là to lớn hơn một chút. Mẹ thì nhìn gầy gò nhưng mà gấu thì ok lắm. Ăn bao nhiêu dồn hết vào con rồi. Đúng là điều rất mừng khi bọn mình đi đến đây là có thể xem được sức khỏe của em. Em lớn nhanh, khỏe nhanh, nên là bố mẹ mừng rồi đúng không? Nhưng mà quậy quá mọi người ạ. Cái bữa nay trời ơi, đạp nhiều lắm, với lại là cái gì quậy trong bụng mẹ rất là nhiều. Đây là bác sĩ mà đã khám của văn phòng khám của bác sĩ mà đã khám mình hôm nay. Bác rất là tận tâm, rất là chi tiết. Bác tên là Sharif Samarjaki. Anh chị em nào có đến Ai Cập mà kiểu như không ấy được, có thể là đến đây để khám. Đến đây để khám. Bác cũng rất là chi tiết, rất là tận tâm luôn. Nói chung là bác dành rất là nhiều thời gian để mà kiểm tra và hỏi rất là tận tình. Rất là tuyệt vời. Thôi giờ chúng ta lại tiếp tục đi hành trình tiếp rồi các bạn ơi. Ok, bây giờ cả nhà đi ăn cơm. Một tháng đã kết thúc tại Ai Cập, thì bây giờ đây thì mình và Thảo sẽ tiếp tục di chuyển sang một đất nước khác và lại tìm kiếm những cái câu chuyện khác trên hành trình này thôi. Giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn các bạn vào những trải nghiệm tiếp theo tại một đất nước khác.